Xin chào bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với TikTok Channel, lại là mình đây. Cái chuyên mục iPhone 6 có vẻ như là vẫn chưa kết thúc khi mà một số bạn lại inbox cho mình hỏi rằng anh ơi, trong phân khúc giá 3 triệu đồng thì thấy có một số sản phẩm giá rẻ của năm 2019, điển hình là chiếc Oppo A1K trên tay mình đây. Và nếu mà cái smartphone iPhone 6s nó 4 năm tuổi rồi thì liệu nó còn đánh bại được với những cái sản phẩm giá rẻ trên thị trường của năm 2019 hay không? Thì trong video hôm nay chúng ta hãy cùng nhau tìm câu trả lời cho câu hỏi kể trên nhé. Còn có một chút, nếu như bạn đang quan tâm những sản phẩm iPhone và kể cả những sản phẩm của Oppo, các bạn hoàn toàn có thể tham khảo tại Sevonet, link sẽ để phần mô tả của video nhé. Rồi thì đầu tiên chúng ta hãy cùng nhau đi đến từng khía cạnh một của cả hai chiếc máy này để xem là chiếc máy nào có điểm mạnh hơn chiếc máy nào, và để sau đó tổng kết lại xem những cái điểm mạnh đấy có đủ giúp cho chiếc máy đó thắng chiếc máy còn lại hay không nhé. Đầu tiên là về phần thiết kế thì phải nói thật, về phần thiết kế thì chiếc Oppo A1K có phần gì đấy nó liền lạc hơn khi mà máy được thiết kế từ nhựa nguyên khối và nó sẽ không có cái mặt lưng tiếp giáp này. Điều đó thì sẽ giúp cho chúng ta cầm máy liền mạch hơn, cũng như là sẽ có cảm giác máy nó thanh thoát hơn, dễ cầm nắm hơn. Thế nhưng đổi lại thì cái thiết kế bằng kim loại trên chiếc iPhone 6s nó lại trở nên sang chảnh hơn hẳn. Tuy là có cái viền anten đây nó khá là vô duyên, thế nhưng mà những cái thiết kế của những chiếc iPhone này cũng từng làm cho tất cả mọi người phải mê mẩn, đúng không nào? Và tại thời điểm hiện tại thì mình vẫn đánh giá cao thiết kế của chiếc iPhone 6s hơn, và nó cũng đem lại độ bền cao hơn so với lại những chiếc Oppo A1K. Thứ hai là về phần màn hình thì nói thật, về phần màn hình mình sẽ phải dành một điểm cộng cho chiếc Oppo A1K, bởi vì máy đi theo một cái trào lưu của những năm gần đây, đó là trào lưu màn hình tràn viền. Chiếc Oppo A1K của mình đang có một màn hình với kích thước là 6,1 inch và độ phân giải thì nó sẽ thấp hơn một chút so với lại chiếc iPhone 6s, nhưng tựu chung lại thì cả hai chiếc máy này đều có độ phân giải là HD mà thôi. Cho nên là về phần màn hình thì những chiếc Oppo A1K sẽ nhỉnh hơn vì nó hợp thời thế và hợp xu hướng hơn. Về camera thì chiếc iPhone 6s của mình sẽ hơn đứt so với chiếc Oppo A1K khi mà camera trước cả hai máy đều có độ phân giải là 5 megapixel, nhưng camera sau thì chiếc iPhone 6s có độ phân giải lên đến 12 megapixel thay vì 8 megapixel trên chiếc Oppo A1K. Về khả năng chụp ảnh thì các bạn đã biết rồi, từ trước đến nay những sản phẩm iPhone luôn có tiếng trong lĩnh vực chụp ảnh khi mà máy chụp ảnh rất nhanh, tốc độ bắt nét nhanh, tốc độ độ chi tiết cao cũng như là màu sắc thì nó khá là trung thực. Còn với những sản phẩm của Oppo thì về khả năng chụp ảnh, tuy là tốc độ chụp ảnh nó không được nhanh bằng, tốc độ lưu ảnh cũng không nhanh bằng, nhưng mà được cái là màu sắc nó lên rất là rực mắt. Đại khái là nó sẽ cho người dùng những cái bức ảnh mà chúng ta mong ước nhất. Còn với chiếc iPhone 6s thì sau khi chụp ảnh xong thì các bạn cần phải hậu kỳ đôi chút để có được những cái nước ảnh ưng ý. Về cấu hình thì nói thật, chiếc Oppo A1K sẽ không có cửa khi mà để cạnh chiếc iPhone 6s. Vì sao? iPhone 6s chạy con chip cao cấp Apple A9, cùng với đó là có hệ điều hành iOS, và hệ điều hành iOS này nó rất là mượt, thậm chí là cực mượt cho đến thời điểm hiện tại, và máy vẫn sẽ được update lên phiên bản iOS 13 sắp tới. Còn với lại chiếc Oppo A1K thì máy chạy hệ điều hành Android trên giao diện ColorOS, cũng là Android 9 đấy, nhưng mà có lẽ là máy sẽ không được cập nhật đến Android 10. Hơn nữa thì sức mạnh phần cứng của nó cũng không có quá nhiều điểm nổi bật khi mà nó chạy con chip Helio P22. Đây là một con chip hiệu năng khá là thấp, chỉ được cái là tiết kiệm điện thôi. Nhưng được cái thì mặc dù được trang bị dung lượng RAM 2GB nhưng mà bộ nhớ trong của nó cũng đã được lên đến 32GB và có hỗ trợ khe cắm thẻ nhớ bên ngoài. Nhờ đó thì người dùng có thể tha hồ mở rộng dung lượng lưu trữ. Về dung lượng pin thì chiếc Oppo A1K sẽ là người giành chiến thắng. Vì sao? Vì máy được trang bị một viên pin với dung lượng rất là lớn, 4000 mAh. Còn với chiếc iPhone 6s thì nó sẽ chỉ được trang bị một viên pin với dung lượng là 1750 mAh mà thôi. Do đó thì thời gian trải nghiệm của chiếc Oppo A1K nó sẽ hơn đứt so với chiếc iPhone 6s. Tự chung lại với các mặt như là thiết kế này, cấu hình này, hiệu năng này, rồi thì về pin thì chúng ta có thể thấy rằng cả hai sản phẩm này đều là những cái đối thủ sừng sỏ với nhau 1/10. Nếu như chiếc iPhone 6s có một hiệu năng rất là khủng cùng với đó là một cụm camera chụp ảnh ấn tượng, thì Oppo A1K lại có một màn hình lớn hơn, một cái thiết kế nó tân tiến hơn, cùng với đó là chúng ta sẽ có một viên pin dung lượng lớn hơn để đảm bảo chúng ta sử dụng lâu dài trong vòng 1 ngày hoặc là đến 2 ngày sử dụng. Rồi, và mình vừa hoàn thành xong video so sánh chiếc Oppo A1K cùng với là iPhone 6s, bởi vì cả hai chiếc máy đang cùng một phân khúc giá là 3 triệu đồng. Còn ý kiến các bạn ra sao? Các bạn thấy chiếc smartphone nào sẽ đáng mua hơn và các bạn sẽ lựa chọn sản phẩm nào để làm quà tặng
cho gia đình, bạn bè, người thân, người yêu, hoặc cũng như là để cho chính mình sử dụng. Hãy cùng nhau chia sẻ ý kiến bình luận bên dưới nhé. Các bạn còn biết chiếc máy nào trong cùng phân khúc giá 3 triệu đồng có thể đánh bại được cả hai sản phẩm này hay không? Thì cũng chia sẻ với bọn mình luôn để bọn mình có thể tham khảo, cũng như là lấy sản phẩm đó về để làm bài đánh giá, cũng như là đem đến cho các bạn trải nghiệm tốt nhất nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.